Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series thực hành tâm tốt. Tập 2. Yêu bản thân đúng cách. Trong tập trước, người nghe đã cùng nhìn lại câu hỏi căn bản nhất của đời sống. Hạnh phúc thật sự đến từ đâu? Và vì sao càng chạy theo hưởng thụ bên ngoài, con người lại càng thấy mệt mỏi và bất an? Qua lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, tập trước đã mở ra một hướng nhìn khác. Hạnh phúc không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở cách tâm đang vận hành. Từ nền tảng ấy, tập này đi sâu hơn vào một câu hỏi rất gần gũi. Thế nào là yêu bản thân đúng cách theo tinh thần Phật Pháp? Trong đời sống hiện đại, con người nói rất nhiều về yêu bản thân. Người ta khuyên nhau chăm sóc cơ thể, nuông chiều cảm xúc, cho phép mình tận hưởng và tránh xa những điều gây khó chịu. Nhưng cùng lúc đó, số người mệt mỏi, trầm uất, bất an lại ngày càng nhiều. Điều này đặt ra một câu hỏi rất căn bản. Phải chăng con người đang yêu bản thân, nhưng theo một cách chưa thật sự đúng? Theo Phật Pháp, yêu bản thân không đồng nghĩa với việc chiều theo mọi ham muốn của mình. Cũng không phải là né tránh khó khăn hay chỉ tìm cảm giác dễ chịu. Yêu bản thân, theo nghĩa sâu xa mà Lama Zopa Rinpoche giảng dạy, là không tiếp tục làm hại chính mình, cả trong hiện tại lẫn về lâu dài. Lama Zopa Rinpoche là một bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, vị thầy tâm linh, và là người sáng lập tổ chức Phật Pháp quốc tế FPMT, tổ chức bảo tồn truyền thống Đại Thừa. Trong các bài giảng, Ngài thường nói bằng giọng rất giản dị, thậm chí như đang trò chuyện đời thường, nhưng nội dung lại chậm thẳng vào gốc rễ khổ đau của con người. Ngài từng nói, khi bạn thực hành Pháp, đó là lúc bạn thật sự yêu bản thân mình. Câu nói này nghe qua có vẻ lạ với người mới học, bởi nhiều người vẫn nghĩ rằng tu tập là hy sinh, là từ bỏ, là ép mình vào khuôn khổ. Nhưng theo Phật Pháp, thực hành Pháp không phải là chống lại bản thân, mà là giải thoát bản thân khỏi những nguyên nhân gây khổ. Trong Phật Pháp, Pháp hay Dharma, tiếng Phạn, nghĩa là chân lý, con đường đúng, không chỉ là kinh sách hay nghi lễ. Pháp là những gì giúp tâm con người bớt vô minh, bớt chấp trước, bớt tạo nghiệp, bớt thiện. Khi một hành động, một suy nghĩ hay một lối sống làm cho tham, sân, si giảm đi, thì đó là đang thực hành Pháp. Ngược lại, khi một người sống buông thả theo ham muốn, dù cảm giác trước mắt có vẻ dễ chịu, nhưng nếu điều đó nuôi lớn tham lam, dính mác và vô minh, thì theo Phật Pháp, người ấy đang tự làm hại chính mình, dù họ gọi đó là yêu bản thân. Lama Zopa Rinpoche nhiều lần nhấn mạnh rằng phần lớn con người nhầm lẫn giữa yêu mình và chiều chuộng bản năng. Khi tâm chạy theo khoái lạc, nó giống như một người nghiện. Lúc có được thì thấy dễ chịu, nhưng khi mất đi thì khổ gấp nhiều lần. Và chính vòng lặp đó làm cho khổ đau kéo dài không dứt. Trong bài giảng, Ngài giải thích rất rõ về cơ chế này bằng cách nói rằng khi tâm bị dẫn dắt bởi vô minh, thì dù có đạt được bao nhiêu điều mong muốn, con người vẫn không thấy đủ. Vô minh ở đây là không thấy rõ bản chất vô thường của mỗi cảm giác dễ chịu, không thấy được hậu quả lâu dài của hành động, và không thấy rằng cái tôi đang được nuông chiều thực ra không vững chắc như mình tưởng. Theo Phật Pháp, cái tôi mà con người cố gắng làm hài lòng mỗi ngày không phải là một thực thể độc lập, cố định. Nó là sự kết hợp của thân và tâm, luôn thay đổi, luôn phụ thuộc vào điều kiện. Khi con người tin rằng phải thỏa mãn cái tôi ấy bằng mọi giá, thì họ vô tình trở thành nô lệ cho chính nó. Lama Zopa Rinpoche từng nói một cách rất thẳng: khi bạn không thực hành Pháp, bạn đang trở thành kẻ thù của chính mình. Nghe có vẻ nặng, nhưng ý của Ngài không phải là lên án mà là chỉ ra một sự thật. Mỗi khi một người để cho tham, sân, si dẫn đường, thì chính người đó đang gieo những nguyên nhân sẽ quay lại làm khổ mình trong tương lai. Ở đây cần hiểu rõ khái niệm nghiệp để tránh rơi vào tà kiến. Nghiệp không phải là số phận cố định, cũng không phải là hình phạt. Nghiệp là hành động có chủ ý của thân, lời nói và ý nghĩ. Mỗi hành động như vậy để lại một dấu ấn trong tâm. Khi đủ duyên, dấu ấn ấy trợ quả.
Vì vậy, yêu bản thân đúng cách là ý thức về những nghiệp mình đang tạo ra mỗi ngày. Khi một người nói lời làm tổn thương người khác vì muốn xa giận, họ có thể thấy nhẹ lòng trong chốc lát, nhưng họ đã gieo một nhân bất thiện trong tâm mình. Khi một người chìm đắm trong hưởng thụ mà không xét đến hậu quả, họ đang làm cho tâm ngày càng yếu và lệ thuộc. Theo Phật Pháp, đó không phải là yêu mình mà là bộ mặt chính mình trôi theo dòng khổ. Ngược lại, khi một người biết dừng lại, biết quan sát tâm mình, biết từ chối một khoái lạc gây hại về lâu dài, thì dù điều đó không dễ chịu ngay lúc ấy, nhưng đó là biểu hiện của trí tuệ và lòng từ bi đối với chính mình. Lama Zopa Rinpoche gọi đó là làm bạn với chính mình, thay vì trở thành kẻ thù của mình. Trong bài giảng, Ngài cũng nhấn mạnh rằng thực hành Pháp không tách rời đời sống thường ngày. Không cần phải ở trong chùa, không cần phải rời bỏ gia đình. Ngay trong cách ăn uống, làm việc, nói chuyện và phản ứng trước nghịch cảnh, con người đã có vô số cơ hội để hoặc là yêu mình đúng cách, hoặc tiếp tục làm hại mình. Khi một người chọn phản ứng bằng sân hận, họ đang từ đầu độc tâm mình. Khi họ chọn kiên nhẫn, họ đang bảo vệ chính mình khỏi khổ đau về sau. Khi họ nuôi dưỡng tâm lành, tâm vị tha, thì không chỉ bản thân họ được lợi ích, mà những người xung quanh cũng được an ổn hơn. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, hạnh phúc mà không dựa trên Pháp thì rất mong manh. Niềm vui không có nền tảng đạo đức và trí tuệ sẽ nhanh chóng biến thành nguyên nhân khổ đau. Vì vậy, Phật Pháp không dạy con người từ bỏ hạnh phúc, mà dạy cách xây dựng hạnh phúc, không làm tổn hại mình và người. Nhìn theo cách này, yêu bản thân không còn là một khẩu hiệu cảm tính, mà trở thành một con đường thực tập cụ thể. Đó là con đường của sự tỉnh thức, của việc dám nhìn thẳng vào những thói quen gây khổ và dám buông bỏ chúng, dù không dễ dàng. Yêu bản thân đúng cách, theo tinh thần Phật Pháp mà Lama Zopa Rinpoche giảng dạy, là gieo những nguyên nhân dẫn đến an lạc lâu dài, thay vì chỉ tìm cảm giác dễ chịu nhất thời. Đó là học cách sống sao cho mỗi ngày trôi qua, khổ đau bột dày lên và tâm ngày càng nhẹ hơn. Và đó cũng chính là ý nghĩa sâu xa của việc thực hành Pháp trong đời sống. Không phải để trở thành ai khác, mà để không tiếp tục phản bội chính mình. Trong tập tiếp theo, series sẽ dẫn người nghe nhìn thẳng vào khái niệm nghiệp, không như số phận hay hình phạt, mà như dòng vận hành tự nhiên của nhân và quả. Từ đó, tập sau sẽ giúp người nghe nhận ra vì sao phần lớn khổ đau trong đời không đến từ người khác, mà từ chính những gì mình đã và đang gieo trọng tâm. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.